Hôm nay Sokla dẫn theo con gái băng qua quãng đường dài để đi hái nho dại. Sau đó hai mẹ con lại ra bờ sông bắt cá, mang về nấu cho các con một bữa tối thật đầy đặn. Sáng hôm ấy, Sokla đang xỏ giày. Hành lý đã được thu xếp xong xuôi. Hôm nay cô lại dẫn theo Zainab ra ngoài, lên núi hái nho dại, tiện đường ra sông bắt cá. Tối về nấu một bữa ăn tươi ngon, để các con ở nhà được ăn no, ăn vui. Cô dặn dò các con ở nhà trông nom đàn cừu cẩn thận, rồi cùng Zainab lên đường, bắt đầu hành trình đi hái nho. Hai mẹ con men theo sườn núi đi xuống. Chưa đi được bao xa, đã thấy trước mặt một cây sung dại. Phần lớn quả trên cành vẫn còn xanh, chưa chín hẳn, nhưng giữa những tán lá vẫn có vài quả đã mềm và bắt đầu ngọt hơn. Hai mẹ con tiện tay hái vài quả để nếm thử. Cây sung này nằm rất gần nhà họ, gần như là nơi ngày nào cũng đi ngang qua. Phía dưới gốc cây có một con mương nhỏ. Hai mẹ con hái được một nắm sung nhỏ, rồi rửa sơ qua trong dòng nước và háo hức cắn thử một miếng. Sau khi nghỉ lại chốc lát, hai mẹ con tiếp tục lên đường. Khoảng nửa giờ sau, họ đã đến cửa vào của khe núi. Từ đây họ sẽ đi xuống, băng qua khe núi. Đây là con đường tắt gần nhất dẫn tới nơi nho mọc. Dù con đường trông khá hiểm trở, nhưng họ đã đi qua rất nhiều lần. Khe núi này là lối đi chung của các gia đình chăn nuôi xung quanh. Mỗi khi ra ngoài hay trong mùa di cư, mọi người đều phải đi qua nơi này. Khe núi giống như một hành lang tự nhiên. Dù khá hẹp và đầy sỏi đá, nhưng so với việc băng qua núi cao thì vẫn thuận tiện hơn rất nhiều. Đoạn vách đá trước mắt có độ dốc gần như thẳng đứng, là phần nguy hiểm nhất của cả khe núi, và cũng là đoạn gian nan nhất. Mỗi lần hai mẹ con Sokla đi đến đoạn này, đều phải tập trung tinh thần cao độ. Hai mẹ con mất khá nhiều thời gian, cuối cùng cũng xuống được khỏi vách đá. Những đoạn đường tiếp theo vì thế trở nên dễ đi hơn nhiều. Không lâu sau, hai mẹ con đã ra khỏi khe núi. Tại đây có một mạch nước chảy ra từ vách đá, tụ lại thành một thác nước nhỏ, trong veo và lạnh buốt. Hai mẹ con uống vài ngụm thật đã, nghỉ ngơi chốc lát rồi tiếp tục lên đường. Sau một quãng đường dài vất vả, hai mẹ con cuối cùng cũng đến được điểm đến của chuyến đi này. Ở đây cũng có một mạch nước. Hai người lại cúi xuống uống thêm vài ngụm. Cuối cùng Sokla và Zainab đã đến trước gốc cây lớn này. Zainab nhanh nhẹn trèo lên cây, chuẩn bị hái những chùm nho bên trên. Đến đây, chắc hẳn nhiều khán giả sẽ cảm thấy quen mắt. Đúng vậy, đây chính là nơi một gia đình du mục khác, nhà của Kulsum, từng đến hái nho. Hai gia đình đều chăn thả trong cùng một khu vực, nên quỹ đạo sinh hoạt tự nhiên sẽ có lúc giao nhau. Cũng giống như khi chúng ta đi chợ hàng ngày, đôi lúc gặp người quen, chào hỏi vài câu, rồi tiện thể chuyện trò đôi chút. Trong thế giới của người du mục, điều này cũng rất đỗi bình thường. Để dành cho tương lai một phần, những chùm nho này đã trải qua nhiều ngày sinh trưởng. Đến hôm nay lại có thêm không ít quả chín. Vận may tốt, họ có thể hái được khá nhiều mang về. Dù số lượng không nhiều, những quả nho dại này kích thước rất nhỏ. Đa phần khi ăn sẽ có vị chua rõ rệt. Chỉ một phần nhỏ là có chút ngọt. Nhưng với người du mục sống giữa núi rừng, đây đã là một món quà quý giá hiếm hoi. Họ đã quen với hương vị hoang dã này từ lâu. Ngay cả vị chua chát, trong lòng họ vẫn là sự ban tặng của thiên nhiên.
Những quả nho không ăn hết, có thể gom lại phơi khô hoặc ép lấy nước, bảo quản theo cách nguyên sơ nhất, trở thành nguồn lương thực dự trữ cho mùa đông. Sau khi bận rộn một lúc lâu, hai mẹ con đã hái gần như toàn bộ số nho có thể. Những chùm nho đã gần chín đều được hái xuống. Tiếp theo, hai mẹ con đem nho thả vào suối để rửa sạch. Sau khi rửa xong nho, hai mẹ con không nhịn được mà nếm thử, dù quả nhỏ xíu. Vị chua ngọt xen lẫn chút chát của núi rừng, nhưng trong miệng họ lại trở nên đặc biệt ngon. Số nho này không nhiều, nhưng cũng đủ khiến hai mẹ con mãn nguyện. Giữa núi rừng sâu thẳm, nguồn tài nguyên vốn đã rất hạn chế, có thể hái được những trái dại thế này đã là điều hiếm hoi. Chưa kể không chỉ riêng gia đình họ đến đây, những gia đình du mục xung quanh cũng sẽ đến hái vào mùa này. Mỗi nhà chia nhau được một chút, đã được xem là một vụ thu hoạch đáng quý. Lúc này, hai mẹ con chuẩn bị xuống bờ sông để bắt cá. Đây cũng là mục đích quan trọng của chuyến đi. Trong nhà có nhiều con nhỏ, Sokla gần như ngày nào cũng phải lo chuyện cái ăn. Để các con có thêm thức ăn, chị thường xuyên phải dẫn Zainab theo, vượt núi băng rừng, tìm kiếm trái dại trong núi, hoặc xuống sông bắt cá. Đôi khi còn phải đi săn. Sokla vung lưới xuống mặt nước, rồi lặng lẽ chờ đợi. Đến lúc thu lưới, mới phát hiện bên trong trống rỗng, không có nổi một con cá nhỏ. Sokla thu gọn lại tấm lưới, rồi đổi sang đoạn sông có dòng chảy xiết hơn. Khi Sokla từ tốn kéo lưới lên, cuối cùng trong lưới cũng có một con cá. Con cá này không lớn lắm, kích thước trung bình. Nó quẫy mạnh trên nền đất, là một loài cá thuộc họ cá chép, thường gặp trong các con sông vùng núi Zagros. Nước sông nơi đây trong veo và lạnh buốt, nuôi dưỡng những loài cá nước ngọt có sức thích nghi cao. Sokla thu xếp lại lưới cá, rồi đổi sang một vị trí khác để thả lưới. Đến khi kéo lưới lên, lần này lại chẳng thu được gì. Sokla liên tiếp thả lưới 2 lần, nhưng kéo lưới lên vẫn hoàn toàn trống rỗng. Cô nhanh chóng phát hiện ra vấn đề. Trên tấm lưới đã bị rách một lỗ. Những con cá rất dễ dàng thoát ra ngoài qua chỗ rách đó. Lúc này họ không còn lưới dự phòng, nên không thể tiếp tục đánh bắt nữa. Sokla chỉ còn cách thu lưới lại. Hai mẹ con quay lại nơi vừa hái nho ban nãy. Họ không vội vàng trở về nhà. Trước tiên thả con cá vào nước, để đảm bảo nó vẫn được tươi. Sau đó Sokla tìm củi nhóm lửa, chuẩn bị đun một ấm nước nóng và pha một ấm trà nóng. Sokla lấy ấm nước từ trong túi vải ra. Những vật dụng này gần như là đồ không thể thiếu mỗi khi cô ra ngoài. Trong mắt nhiều người, thói quen như vậy thật khó hiểu. Đi một quãng đường núi dài đã rất vất vả, vì sao còn phải mang thêm gánh nặng này? Nhưng trong cuộc sống du mục, đó lại là điều tự nhiên nhất. Họ dành rất nhiều thời gian ngoài trời, bất cứ lúc nào cũng có thể cần đun nước, nấu ăn hay sưởi ấm. Đó chính là nhịp sống của người du mục. Dù đi đến đâu, họ cũng luôn sẵn sàng dựng nên một mái nhà tạm giữa thiên nhiên. Dù chỉ là một ấm trà nóng đơn sơ, cũng đủ mang lại hơi ấm và sức mạnh. Trong lúc mẹ đang bận nhóm lửa và đun nước, Zainab leo lên cây tiếp tục hái nho. Em là trợ thủ nhỏ của mẹ, cũng là cái bóng luôn theo sát bên mẹ suốt chặng đường. Mỗi lần mẹ ra ngoài, dù là vượt núi hái quả rừng hay ra sông bắt cá, luôn có bóng dáng của em. Zainab và Zara chạc tuổi nhau, nhưng tính cách lại rất khác biệt. Zainab thích theo mẹ ra ngoài hơn, còn Zara thì ngược lại. Em thích ở nhà hơn, có phần yên tĩnh và khép kín. Không phải là em không hiểu chuyện, mà là tính cách hơi hướng nội, ít sôi nổi hơn một chút.
và cũng ít đi sự hào hứng với cuộc sống núi rừng bên ngoài. Chỉ trong chốc lát, Zainab lại hái thêm được một ít nho, đủ để mang về chia cho các em ở nhà. Lúc này trà cũng đã gần xong. Hai mẹ con có thể ngồi xuống, cầm lấy chén trà còn nóng hổi, nhấp từng ngụm nhỏ, cảm nhận sự thong thả rất riêng của cuộc sống du mục. Một lúc sau, hai mẹ con uống xong trà, liền thu dọn đồ đạc, chuẩn bị lên đường quay về nhà. Họ men theo con đường cũ, leo ngược lên từ đáy hẻm núi. Sau hơn 2 tiếng băng rừng vượt núi, cuối cùng cũng về tới nhà. Lúc này mặt trời đã bắt đầu lặn. Những đứa trẻ ở nhà đã đợi từ rất lâu. Sogra đổ nho ra khay. Lũ trẻ đã không thể chờ thêm được nữa. Zara mang tới một chậu nước sạch. Bọn trẻ vội vàng thả từng chùm nho vào nước, chỉ rửa sơ qua, rồi đưa nguyên cả chùm lên miệng ăn. Khác với nhiều người quen bóc vỏ nho khi ăn, những đứa trẻ ở đây ăn rất giản dị. Cả vỏ lẫn thịt đều nuốt trọn. Vị chát nhẹ nơi vỏ nho chúng đã quen từ lâu. Thậm chí còn cho rằng đó mới là vị nho thật sự. Những chùm nho này, có lẽ phần lớn mọi người chỉ nếm một miếng, đã thấy chua đến nhăn mặt. Nhưng trong mắt bọn trẻ, đó lại là đặc sản núi rừng. Đứa nào đứa nấy ăn ngon lành. Yasin còn nói một câu cảm ơn mẹ, khiến lòng Sogra ấm áp hẳn lên. Sau khi ăn xong nho, Sogra lại bắt đầu bận rộn. Cô chuẩn bị nhóm lửa để nấu bữa tối cho các con. Con cá bắt được hôm nay có thể giúp bữa ăn thêm phần tươm tất. Dù không nhiều, nhưng mỗi đứa trẻ cũng có thể được nếm một miếng, cảm nhận hương vị tươi ngon đã lâu không có. Zara giúp mẹ rửa và sơ chế con cá. Dù em không giống Zainab, thường xuyên theo mẹ ra ngoài hái quả rừng, bắt cá, nhưng ở nhà em cũng rất ngoan ngoãn và đảm đang. Cẩn thận cầm lấy các loại gia vị, Zara lấy ra một chiếc đĩa, bắt đầu chuẩn bị phần ướp. Cô cho bột nghệ, bột tiêu và các gia vị khác trộn cùng bột mì, khuấy đều lên. Bột nghệ mang lại mùi thơm đặc trưng cùng màu sắc hấp dẫn. Tiêu giúp khử mùi tanh và làm dậy vị. Còn bột mì tạo lớp áo bên ngoài, giúp cá khi chiên lên giòn hơn. Sogra cho bơ vào chảo. Đây là loại bơ được tinh chế từ sữa cừu nhà họ, một dạng bơ sữa truyền thống. Hầu như gia đình du mục nào cũng tự làm. Zara phủ đều thân cá bằng hỗn hợp gia vị vừa trộn. Sau khi sơ chế xong, em giao lại cho mẹ hoàn thành phần nấu nướng còn lại. Cùng với tiếng xèo xèo vang lên, con cá được nhẹ nhàng thả vào chảo. Dầu lập tức bắn tung tóe. Chiên cá bằng loại bơ này không chỉ giúp lớp vỏ ngoài giòn rụm hơn, mà còn mang lại mùi thơm sữa dịu nhẹ, hòa quyện cùng vị ngọt tự nhiên của cá, tạo nên một hương vị rất riêng. Con làm phiền rồi. Chẳng bao lâu sau, con cá trong chảo đã được chiên vàng rụm. Lớp vỏ tỏa ra mùi thơm hấp dẫn. Lũ trẻ lần lượt quay quanh bàn, ánh mắt dán chặt vào con cá, không tự chủ mà nuốt nước bọt liên hồi. Đến rồi. Chờ thêm một lúc, con cá vàng giòn được bày lên bàn. Lũ trẻ lập tức bắt đầu ăn. Bữa cơm này, đứa trẻ nào cũng ăn rất ngon miệng, không ngớt lời khen. Trên bàn tuy chỉ có một con cá, nhưng chứa đựng biết bao nhọc nhằn của người mẹ. Và dĩ nhiên cũng có công sức của Zainab.
Có lẽ trong mắt người ngoài, bữa tối như vậy quá đỗi bình thường. Nhưng ở nơi núi rừng sâu thẳm này, đối với những đứa trẻ ấy, đó chính là món ngon quý giá nhất. Cuộc sống du mục có lẽ còn nhiều thiếu thốn, nhưng cũng chính nhờ từng chút lao lực và những thành quả nhỏ bé ấy mà cuộc sống trở nên vững vàng và trọn vẹn hơn.